Triệu tập những anh em tín đồ yêu nước VinFast nhá anh em nhá. Hôm nay thì bên mình cập bến mẫu sản phẩm là VinFast VF5. Bản này là bản Plus anh em ạ. Và xe 2024 và lăn bánh 9.000 km. Đấy, bản này là bản thuê pin. Nhưng tuy nhiên nếu anh em muốn mua đứt pin thì bên em vẫn hỗ trợ anh em mà mua đứt pin bình thường anh em nhá. Đây này, anh em nội thất này, 9.000 cây này. Xe Bắc Vượng đây, 9.000 km này. Nội thất thì còn quá là mới rồi. Đó, VF5 Plus này. Bản này là bản thuê pin nhưng tuy nhiên thì bên mình vẫn hỗ trợ anh em mua đứt pin bình thường. Đấy, hàng ghế đằng sau này. Xe chạy 9.000 km nên là còn rất là mới anh em nhé. Màu xám này. Đấy, màu xám. Anh em nào mà muốn mua chiếc xe VinFast VF5 này thì liên hệ mình. Bản thuê pin và mua đứt pin vẫn ok. 9.000 km. Xe không tai nạn đâm đụng ngập nước và pháp lý rõ ràng luôn nhá anh em nhá. Đấy.